Bonjour, bienvenue à notre chaîne de podcast de Vite Rouge. Vous pouvez nous suivre sur les comptes de réseaux sociaux comme Instagram ou Spotify ou YouTube et vous allez voir des vidéos ou des audios pour écouter. Parfois, vous pouvez répéter peut-être juste quelques mots mais c'est très nécessaire. Xin chào các bạn đến với kênh podcast của Vite Rouge. Các bạn có thể theo dõi kênh Vite Rouge trên các cái nền tảng xã hội như là Spotify, YouTube hoặc là Instagram, TikTok. Có một số những cái nội dung ngắn hoặc là để có một số cập nhật hàng ngày, hàng tuần bằng tiếng Pháp. Trong lúc nghe mình có thể học từ từ. Nhiều khi chúng ta có thể là thay vì ngồi nghiêm túc học bài, mình có thể tận dụng những cái lúc như là đang làm một cái việc gì đó linh tinh hoặc là đi bộ hoặc là tập thể dục. Có thể kết hợp vào việc là nghe một chút, có thể là bắt được một vài từ rồi mình lặp lại. Thì chỉ cần một vài câu thôi là nó giúp cho tai mình, não mình bắt đầu làm quen với lại ngôn ngữ mới. Nhiều khi mình không để ý, một thời gian sau bắt đầu mình nói nó cũng ok, hoặc là giọng mình nó cũng sẽ hay hơn một chút xíu. Maintenant, si vous êtes en France et vous voulez aller au restaurant et vous voulez commander quelques plats, donc comment parler en français? Bây giờ nếu mà chúng ta đang ở Pháp, chúng ta muốn đi nhà hàng thì làm thế nào để có thể gọi món bằng tiếng Pháp được? Aujourd'hui, on va essayer apprendre beaucoup de mots pour parler du restaurant, pour parler de la cuisine et de la gastronomie. Hôm nay chúng ta sẽ học một số từ vựng để nói về món ăn này, hoặc là về ẩm thực nói chung này, để chúng ta có thể thử đi nhà hàng gọi món ở trên menu bằng tiếng Pháp. Et on va faire comme si c'était une conversation. Chúng ta sẽ thử tập và xem như là một đoạn hội thoại. Thì vậy thì khi mà các bạn nghe, chúng ta có một vài lựa chọn về từ vựng thì mình có thể đóng vai luôn là cái người đang gọi món. Trong hai cái món ăn đó, trong hai cái lựa chọn đó, mình sẽ chọn món nào. Ici, je vais faire comme une conversation authentique, peut-être c'est plus lente. Ở đây chúng ta sẽ thử làm như là một đoạn hội thoại thật. Mình đang nói chuyện thật, mình đang đi ăn thật. Chỉ có một chút khác đó là mới đầu chúng ta làm chậm chậm thôi một xíu và chúng ta đóng vai, chúng ta chọn lựa. Ok. Pour l'idée générale, on va voir tout d'abord, on peut choisir quelques plats. Ensuite, on va choisir peut-être une boisson, un dessert et de la viande peut-être, et ensuite des fruits de mer ou des fruits. Chúng ta có thể chọn món ăn nữa, chúng ta có thể chọn đồ uống, chọn một món ăn Việt Nam, un plat vietnamien. Chúng ta có thể chọn một loại trái cây, un fruit, một loại bánh để tráng miệng hoặc là kem, pour le dessert. Voilà. Hoặc là chúng ta có thể chọn một loại thịt, une viande. Maintenant, on va commencer tout de suite. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu. Ok, allez, on va commencer. Người bồi bàn đặt câu hỏi thì họ sẽ hỏi một cái câu đầy đủ. Nhưng mà chúng ta là người nước ngoài mà. Thế bây giờ mình chưa nói được một cái câu đầy đủ. Mình nhìn được trên menu, mình đọc theo cái tên món ăn đó, chọn nó ra là được. Madame, monsieur, voici le menu. Merci. Vous voulez quoi comme plat? Du poulet ou du bœuf? Du canard ou du saumon? Des pâtes ou de la pizza? De la soupe ou du riz? Nous prenons du poulet, s'il vous plaît. Vous voulez quoi comme boisson? Un verre d'eau ou du vin? Du jus d'ananas ou de l'eau de coco?
de la limonade ou du coca? Un verre d'eau, s'il vous plaît. Et pour le dessert, la tarte au citron ou la tarte aux pommes? Les macarons ou de la glace aux menthes? Des éclairs ou du tiramisu? Un morceau de tarte au citron, merci monsieur. Aimez-vous les fruits de mer? Le crabe ou les crevettes? Les coquilles de Saint-Jacques ou le homard? Le calamar ou les huîtres? Ah, c'est dur. Un homard, s'il vous plaît. Vous mangez des fruits? Nous avons les fraises ou le fruit du dragon. Le melon ou les framboises. La pastèque ou le pamplemousse. Nous aimons des fraises. Merci. Nous avons aussi des plats vietnamiens. Alors, la crêpe vietnamienne ou le gâteau de riz gluant farci, le rouleau de printemps ou du porc caramélisé, la bouillie de riz au poulet ou la galette à la vapeur enroulée. Du porc au caramel, s'il vous plaît. Et alors, vous pouvez choisir des sauces différentes. Ici, nous avons la béchamel ou la sauce de poisson, la mayonnaise ou la sauce au citron, la moutarde ou la sauce tartare. Ok, la sauce tartare, avec plaisir. Bon, je répète. Vous avez choisi du poulet, un verre d'eau, un morceau de tarte au citron, un homard, les fraises, le porc au caramel ou le porc caramélisé et la sauce tartare. C'est tout bon et les plats seront servis dans quelques instants. Voilà. Như vậy là hai người gọi món, họ xem menu và họ đã chọn đầu tiên là món thịt gà, sau đó người ta chọn một cốc nước lọc, sau đó người ta chọn một miếng bánh để tráng miệng là bánh có vị chanh. Tiếp theo là người ta chọn thêm hải sản thì người ta chọn tôm hùm, và người ta ăn trái cây thì người ta ăn quả dâu tây. Để có thêm hương vị thì bây giờ trong trường hợp này ăn thêm một loại sauce thì người ta chọn sauce tartare. Nếu như mà các bạn có ăn đồ Tây rồi, hoặc là chúng ta rất là sành về đồ Tây, thì chúng ta quan sát ở đây, mình biết là loại sauce nào hoặc là loại đồ uống nào có thể kết hợp vào cho nó ra một cái hương vị trọn vẹn. Thì có thể với cái bảng menu mà chúng ta đã chọn thì chúng ta đưa ra những cái lựa chọn nó hơi ngẫu nhiên. Cái loại sauce này thì sẽ không ăn hợp với cái loại thịt này đâu.
Nhưng mà chúng ta tập thực hành trước, tức là để cho mình biết được là trong một cái thực đơn bằng tiếng Pháp nó có thể có những cái lựa chọn như thế này. Mình để ý xem thử là kết hợp như thế nào cho nó ngon lành hơn, thì chúng ta có thể tìm hiểu thêm. Sau khi mà chúng ta thực hành xong một đoạn hội thoại thì bây giờ để ôn tập lại từ vựng, chúng ta có một trò chơi nhỏ. Với trò chơi ô chữ này, chúng ta sẽ được gợi ý trước bằng một câu tiếng Pháp ngắn và số lượng chữ cái có ở trong từ, không bao gồm các cái ký tự như là L phẩy hay là lơ la. Chúng ta chỉ tính riêng trong cái từ đó, không tính giống được giống cái. Ví dụ như là coco là một từ có 4 chữ cái, C-O. Sau khi chúng ta nghe gợi ý xong, chúng ta sẽ có khoảng 10 giây suy nghĩ, và sau đó chúng ta sẽ có đáp án. Đáp án thì chúng ta sẽ đọc các ký tự từng chữ cái một để xem thử là mình đoán có đúng hay không. Ô chữ đầu tiên chúng ta sẽ có 3 ký tự, 3 chữ cái. Pour le premier mot, vous avez 3 lettres et c'est une boisson. Oui, c'est ça. E-A-U. O. O là nước. Tôi uống nước thì mình sẽ nói là je bois de l'eau. Pour le deuxième mot, vous avez ici 5 lettres et c'est un fruit. Với ô chữ thứ hai thì chúng ta có, đây là một loại trái cây và nó có 5 ký tự, 5 chữ cái. Oui, c'est le melon. M-E-L-O-N. Le melon. Tôi ăn một miếng dưa lưới. Mình sẽ nói là je mange un morceau de melon. Le troisième mot contient 4 lettres et c'est une viande. Từ tiếp theo chúng ta có là một loại thịt và nó có 4 chữ cái. Oui, ça commence par P, ensuite O, R et finit par C. P-O-R-C là 4 chữ cái và đó là du porc và thịt lợn, thịt heo. Je mange du porc, tôi ăn thịt heo, tôi ăn thịt lợn. Pour le quatrième mot, vous avez 7 lettres et ça se trouve dans la sauce du Vietnam. Ô chữ tiếp theo chúng ta có 7 chữ cái và chúng ta lưu ý là nó không phải là riêng một loại món ăn mà nó là thành phần chính của một loại nước chấm của Việt Nam mình. Oui, c'est le poisson. P-O-I-2-S-O-N. Chúng ta có đây là cá. Nước sốt mà có thành phần chính là cá thì chính là nước mắm. Enfin, il y a 6 lettres et c'est un fruit. Sa couleur est jaune. Cuối cùng chúng ta có một từ có 6 chữ cái và đây là một loại quả và loại quả này có màu vàng. Thường thì chúng ta sẽ không ăn cái quả này theo kiểu là tráng miệng hay là ăn vặt. Chúng ta sẽ không ăn nhiều nó, đó là gợi ý. Oui, c'est le citron. Donc C-I-T-R-O-N. Citron. C-I-T-R-O-N. Bon, c'est tout. Như vậy là chúng ta vừa ôn tập qua một chút các từ vựng. Và bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục là làm đoạn hội thoại thêm một lần nữa. Madame, monsieur, voici le menu. Merci. Vous voulez quoi comme plat?
du poulet ou du bœuf, du canard ou du saumon, des pâtes ou de la pizza, de la soupe ou du riz. Nous prenons du poulet, s'il vous plaît. Vous voulez quoi comme boisson? Un verre d'eau ou du vin? Du jus d'ananas ou de l'eau de coco? De la limonade ou du coca? Un verre d'eau, s'il vous plaît. Et pour le dessert? La tarte au citron ou la tarte aux pommes? Les macarons ou de la glace aux menthes? Des éclairs ou du tiramisu? Un morceau de tarte au citron, merci monsieur. Aimez-vous les fruits de mer? Par exemple, le crabe ou les crevettes, les coquilles de Saint-Jacques ou le homard, le calamar ou les huîtres. Ah, c'est dur. Un homard, s'il vous plaît. Vous mangez des fruits? Les fraises ou le fruit du dragon? Le melon ou les framboises? La pastèque ou le pamplemousse? Nous aimons des fraises, merci. Nous avons aussi des plats vietnamiens. La crêpe vietnamienne ou le gâteau de riz Cluant farci. Le rouleau de printemps ou du porc caramélisé. La bouillie de riz au poulet ou la galette à la vapeur enroulée. Du porc au caramel, s'il vous plaît. Et alors, vous pouvez choisir des sauces différentes, comme la béchamel ou la sauce de poisson, la mayonnaise ou la sauce au citron, la moutarde ou la sauce tartare, la sauce tartare avec plaisir. Bon, je répète, du poulet, un verre d'eau, un morceau de tarte au citron, un homard, les fraises, du porc caramélisé et la sauce tartare. C'est tout bon et les plats seront servis dans quelques instants. Voilà, bon appétit! Ở phần cuối cùng này,
thường chúng ta hay nghe là dùng AI để mà luyện nói tiếng Anh, tiếng Pháp. Như vậy thì bây giờ chúng ta luyện thử đoạn hội thoại này bằng tiếng Pháp xem được hay không. Sau đây mình sẽ mô phỏng lại cho các bạn là cách để mà dùng AI để mà trò chuyện và tập thực hành cái đoạn hội thoại này. Nếu mà chúng ta dùng AI thì chúng ta sẽ được cái là nó có tính chất tương tác một xíu. Từ vậy thì mình cảm giác là mình hội thoại được trơn tru hơn. On va essayer. Như vậy chúng ta sẽ thử xem thử nó như thế nào. Comment ça va ce matin? Bien, ça va bien. Super. Tu veux qu'on discute de quelque chose en particulier aujourd'hui? Oui. Et d'accord, tu me diras. Je voudrais pratiquer, c'est aller au restaurant. On peut commencer par une phrase simple. Répétez pour moi la phrase. Madame, monsieur, voici le menu. Madame, monsieur, voici le menu. Ok, merci. Et tu peux me dire la phrase vous voulez quoi comme plat? Bien sûr. Vous voulez quoi comme plat? À toi maintenant. Ok. Et ensuite, tu peux me dire quelques types de plats, par exemple du bœuf, du porc, etc. D'accord. Du bœuf, du porc, du poulet, du poisson, des légumes. Ok. Du canard, du saumon, du poulet, etc. Parfait. Du canard, du saumon, du poulet, etc. Tu t'améliores vraiment. Et ok, tu peux me dire de la soupe, du riz, des pâtes et de la pizza? Bien sûr. Répète après moi. De la soupe, du riz, des pâtes et de la pizza. Ok, merci. Ensuite, moi, nous prenons du poulet, s'il vous plaît. Très bien. Répète après moi. Nous prenons du poulet, s'il vous plaît. Okay. C'est à toi. Ensuite, tu dois me demander la boisson. D'accord. Et que souhaitez-vous comme boisson? Non, une phrase simple. Par exemple, vous voulez quoi comme boisson? C'est plus simple. D'accord. Allons-y. Vous voulez quoi comme boisson? Essaye de répéter maintenant. Ok. Pour les boissons, il y a un verre d'eau, du vin, ensuite du jus d'ananas, de l'eau de coco, de la limonade, du coca. Tu veux continuer avec d'autres phrases? Ou Non. on change de... Tu peux me proposer, par exemple, un verre d'eau ou du vin, madame? Bien sûr. Un verre d'eau ou du vin, madame? Maintenant, à toi. Et tu vas continuer ensuite, du jus d'ananas ou de l'eau de coco, madame? D'accord. Du jus d'ananas ou de l'eau de coco? C'est à toi. Et vous voulez de la limonade ou du coca, monsieur? Vous voulez de la limonade ou du coca, monsieur? Voilà. Et moi, je vais choisir un verre d'eau, s'il vous plaît. Parfait. Tu peux dire un verre d'eau, s'il vous plaît? Allez, à toi. Un verre d'eau, s'il vous plaît. C'est parfait. Tu t'en sors très bien. Ok. Et ensuite, on va demander pour le dessert. Et tu vas me proposer des tartes ou des gâteaux français. Tu peux donner quelque chose? D'accord. Pour le dessert, je te propose une tarte aux pommes ou un éclair au chocolat. Ok, tu peux me dire des macarons, de la glace aussi. Bien sûr. Des macarons, de la glace ou une tarte. Il y a de la tarte au citron, la tarte aux pommes, les macarons, de la glace aux menthes. Tu peux me donner d'autres glaces aussi? Parfait. De la tarte au citron, des macarons, de la glace à la menthe, de la glace à la vanille ou de la glace au chocolat. À toi. Ok. Ensuite, moi, je vais prendre un morceau de tarte au citron. Merci, monsieur. Parfait. Tu dirais, je vais prendre un morceau de tarte au citron. Merci. Ok. Et ensuite, on va dire proposer des fruits de mer. Donc, si quelqu'un nous demande « Aimez-vous les fruits de mer ?» Donc, maintenant, tu peux me donner quelques fruits de mer?
que tu peux me donner quelques fruits de mer? Bien sûr, des crevettes, des moules, du crabe, des huîtres, du homard et des calamars. Ok, est-ce qu'il y a aussi des coquilles? Oui, bien sûr. Il y a aussi des coquilles Saint-Jacques. Tu peux ajouter ça à ta liste de fruits de mer. Ok, je vais répéter du crabe, des crevettes, coquilles de Saint-Jacques, homard, calamar, des huîtres. C'est bon? C'est parfait. Tu as bien retenu. Bravo. Ok, et... Ah, alors, c'est dur. Je vais prendre un homard, s'il vous plaît. Et maintenant, on va manger des fruits. Donc, si le serveur nous demande vous mangez des fruits, donc tu peux me donner quelques fruits en français? Bien sûr. Des pommes, des bananes, des oranges, des fraises, du raisin et des cerises. Ok, des pommes, des cerises. C'est quoi d'autre? Des pommes, des cerises, des oranges, des fraises, des bananes et du raisin. Bien joué. Ok, des framboises, fruits du dragon, pastèques, pamplemousse aussi, c'est bon? Exactement. Des framboises, du fruit du dragon, de la pastèque et du pamplemousse. Tu te débrouilles super. Le client va choisir des fraises et il dit « Nous aimons des fraises, merci ». D'accord. Dis « Nous aimons les fraises. Merci. » Répète après moi. Ok, nous aimons des fraises. Maintenant, tu vas proposer au client des plats vietnamiens. D'accord. Je propose pho, bún chả, nem et banh mi. Ok, mais tu as des noms qui sont traduits en français? Par exemple, galette à la vapeur enroulée ou bouillie de riz au poulet. Est-ce que tu as des mots comme ça? Bien sûr. Galette de riz à la vapeur pour bánh cuốn, bouillon de riz au poulet pour chao ga et potage de nouilles pour pho. C'est à toi? Ok. Et par exemple, crêpes vietnamiens, gâteau de riz gluant farci, est-ce qu'il y a aussi? Oui, en français, ça donne crêpes vietnamiennes pour bánh xèo et gâteau de riz gluant farci pour bánh chưng. Ok. Et par exemple, rouleau de printemps ou du porc caramélisé, c'est quoi? Rouleau de printemps pour gỏi cuốn et porc caramélisé pour thịt kho. À toi de jouer. Ok. Et maintenant, je vais choisir du porc au caramel, s'il vous plaît. Excellente décision. Tu peux dire « Je vais prendre du porc au caramel, s'il vous plaît. » Ok, d'accord. Et alors, maintenant, on va choisir des sauces. Donc, tu vas donner des sauces, par exemple, sauce de poisson, sauce de soja, béchamel, tartare. C'est bon? Parfait. Regarde. Sauce de poisson, sauce de soja, béchamel, sauce tartare. Maintenant, tu peux me donner d'autres sauces, 5 sauces différentes. D'accord. Voici quelques autres sauces. Sauce vinaigrette, sauce au poivre, pesto et mayonnaise. Ok, donc c'est tout fini la commande. Et je répète, du poulet, un verre d'eau, un morceau de tarte au citron, un homard, des fraises et sauce tartare et du porc caramélisé. Bravo Fung, tu as répété parfaitement. Quelle commande épique. Ok, si tu es le serveur, après avoir reçu les plats, qu'est-ce qu'il va dire? Le serveur pourrait dire « Bon appétit et profitez de votre repas ». Et toi, tu pourrais répondre « Merci ». Mais si il demande au client d'attendre un petit peu, comment il va dire? Ah, bien sûr. Il dirait « Merci de patienter. Un instant, s'il vous plaît. Veux-tu essayer ?» Ok. Merci d'attendre. Dans un instant, mesdames, messieurs. Excellent. C'est parfait comme ça. Ok, on peut dire par une autre phrase plus simple. Bien sûr, tu peux dire « Un instant, s'il vous plaît ». Simple et clair. Ok, c'est bon. Merci. Sau khi đã gọi được đồ ăn thì chúng ta sẽ chờ và chuẩn bị ăn luôn. Như vậy, chúc các bạn thật là ngon miệng.
Cảm ơn các bạn đã theo dõi tập này và hẹn gặp lại các bạn trong các tập podcast tiếp theo trên kênh Video Rouge. Merci, au revoir